Alo alo nghe không? Alo alo Mày nha nhá. alo alo Anh đô lại anh đô lại cái này này rồi cái này à Vâng. Ôi. Salah bantu terus. Nguyen Chào các bạn. ok con sợ chào các bạn. Chào các bạn. Ok hôm nay nó ra bay vào luôn. Ok, hello chào các bạn. Đi rồi đây. Phải ăn phải cháy nó nhanh đi. Nha, con la tay gặp mình tuổi con em quê. Ê ra đi luôn. Anh luôn. Chào các bạn nhá. Bên đã món là trái kiến đây. Ra đi nấu rồi bạn. Đi xem ra kia con mẹ. Kéo vào lên. Chuyện hay biết đâu anh. Hay là hay á. Bóng quay. không sắm ai không không chịu em bảo tí về bây giờ em không thức đâu hôm trước thuốc xong điểm danh lại nè cay quá điểm danh thì kệ điểm danh luôn. Về lên đất ngủ rồi mà. chịu Đúng. em không thức đâu em bảo rồi em làm đúng chỉ tiêu nhá đúng 6 cái là 6 cái Mơ có cái đấy. đúng y hệt 6 cái phải điêu nhá 6 cái đâu chẳng định cho em. anh bảo 6 tối thiểu là 6 Đấy. 6 mà Đấy. Đừng có lực lượng. Cô đây. Cái gì nó là được 10 cái là mình làm 6 cái. Tao đi tao trả tiền hai đứa bằng nhau. Chứ em đi to. Cháu đây à? À, cháu kìa. Lươn. Em đi to à? Rồi, ngồi xích. Chiến thần chết ít kìa. Sờ này là đặt chỗ nào ấy? Thấp đó được về sau là còn sáng chắc em nó đường về con mình từ tưởng mình may vào cái ra sau nó là mình thấp cái ra nó về Lại hai thằng có nhiều cái đồ xích. mày đắt kiểu này nó đắt tặng được mình về
cả nhân viên xin vui lòng chú ý, máy số MAI11 đã ngừng hoạt động. Vui lòng dọn dẹp mặt bàn, bảo đảm vệ sinh. Hốc thâu. Gì đây? Hốc thâu. Tôi nào mới làm. Nó là bạn không được đâu. Anh đi. Wow, khi đã mấy năm rồi, ngày ở đó tôi lại chờ một chút ăn bồi. Wow, như là cứ săn mồi. Cho nên tôi phải quên bữa cơm để đảm bảo không được đánh chút đủ nồng và những bông lúa với tôi. Thì tôi đứng những tâm hồn của tâm nhẹ. Rồi sẽ đến ngày tôi sẽ gặp phải hồn lưu. Rồi đến ngày không biết đâu cùng ai. Như là mọi người chung vai. Anh cũng nói mà xa, nói mà tai. Thì ngày tôi đang còn mai. Như nào đúng như nào sai. Tôi đi ngang qua đây. Để cho tôi biết là có biết của anh thức. Giá trị đơn giản là như muốn chúng tôi được. Chứ tôi không phải là nằm trên phía sức. Tự tin và chính ta sẽ không mấy lời nói quen. Tôi chỉ phải thực tại để cho mình có một lối quen. Với tôi sẽ không sống với nhau hết. Anh chỉ cũng âm nhạc và sẽ phải là trò quen. Tôi tin 100% mình đau. Không mình đau hay sao. Không sẽ lo người đâu. Mặc người là nghe thì sợ không đâu. Ui, ai cũng cạnh đấy luôn. Bao nhiêu chân cười cho đam mê những ngày sau này một ngày khoảnh khắc là thứ luôn là trong tim nên là thứ tâm lâm gia bằng một ngày khi tuổi trẻ lại đấm lối tao cũng là tao mà không làm mày chỉ là người sống nên thay đổi trước khi gặp nhau đó sẽ là ngày không có tôi cố anh xa hay đập lỗi sẽ ngọt cùng nhau như ngày xưa không còn cái tôi không còn thầm giỏi trở về con nôi với cái lỗi thành công ta là người con người sống với điều gì và từ trong đó thì chính xác là bao nhiêu để sẽ không thể cách ấy của bao xa cái anh cùng nhau nghe với câu hát chúng ta nghe anh còn nghe và cùng bán tôi xe anh còn lang thang cùng ta biết
song hành. Để tri thức lan tỏa thành nguồn cảm hứng, biến tri thức thành sức mạnh, để rồi từng nhân khí chất. Mang tri thức và khí chất biết đến bản thân thời đại. Khi lòng tỏa tri thức. Thích hơn, khuyến mại tỉnh hơn. Những bức Thiên Long hay có đại lớn ngồi lại của chất. Thiên Long đón tri thức trên quả chất. I believe in the future of dragon's eye. Luôn mình cũng phải gặp một tốt này. Nếu như nó thua thì đéo biết được. Và nó cài ngay kiểu lôn cũng gặp thằng này. Chắc chắn là phải mất sức. hc.com.vn, tổng đài miễn phí 1800 1788. Nhắn tin chú bà. Chú bà ơi. Lúc chúng ta là một đứa bé, chúng ta đi học cấp 1, cấp 2 thì có lẽ là chẳng có được tất cả lớp như là thì chúng ta còn cái nhận thức của chúng ta còn học lớp, nhưng mà lúc thầy các lớp cấp 3 Ai học đấy? Lên lên phải học đâu? Chưa? wow.
lột thì con chó này đã rồng rồi ạ. Đánh cái mẹ gì được. Xám thế. Chó đã lột thôi viên sản đấy. Lại rồng nữa. Có thể xả nước vậy không? Chúa lùi. Con này hai gói ảo ấy lồn, một gói nhanh nhẹn nhưng một gói khổng lồ. Kẹp xe ra nó chỉ từ toan.
Anh bảo quán có một người đúng không? Anh nhờ người ta. Anh chi tiền ép được vào nhập. Đây rồi, về nhà chiến binh rồi. Sao vậy? Lô VIT7 đã ngừng hoạt động. Vui lòng dọn thằng này vẫn cháy thế. bảo đảm vệ sinh. Mình nói đến 2 round nữa kiểu gì cũng gặp lại em. Một cái hai đùa.
Không có xích điện. Khánh cái dấu cút này thì sao thế? Ôi mẹ không ai cút à? Ấn lộn. Oh, got you. Đây là cút.
nó khỏe thế. Mức độ nó khỏe vậy. Mạnh ghê. Just cookie. Cookie của Long đấy mình. Đấy đầu tay sắp có đi. Mê à. Anh vào đây à? Mình đi đâu ấy? Đây là bác. Ôi trời ơi. Chết. Hôm nay thấy con tới đây. Yêu anh à? Không. Sao? Đi hỏi. Em không biết cái đấy là con nào. Anh nghe à? Em lồn đi. Đèo đỉnh mẹ chờ luôn gì có trích gặp lại thằng này. À. Tôi về đi bạn rồi. Anh biết Đây tôi lại ở đây rồi. Anh tin nhỉ? Anh rồi. Ôi trời ơi. Anh không to như thế, anh còn bé hơn. Tịt mẹ mày. Sau 3 vòng cuối cùng vòng này không ăn được nó. Ôi chấm xì lát kìa. Ui. Cút. Không cút được. Thằng này mất trích rồi. Giờ gặp nó đây. À, salary. Sao bao tay đi kia toàn ra đồ đẹp vậy. Không anh ạ. Anh cứ đến là vì hôm nay này kiểu anh kia bảo nói muộn quá nên là nếu mà không thì anh cứ xác định lãnh đạo được. Nếu mà anh muốn ở lại thì
Lột bát 2 Livia sắp xeo du ba Quân Đến này rồi thì bị bưởi đấy. Hả? Đấy, thì bị bưởi đấy, nó say nước mà. Làm gì đâu, sao xếp của anh sang nhé. Đấy. Chị Bình, hôm nay chị Bình đếm mà, không phải em đếm đâu. Chị Bình làm gì không? Và phải phạt thôi. Sai mỗi sự tinh thôi đúng không? Giờ tinh với bò hút Đúng rồi đúng không? với lại cái gì nhỉ? Mày nghĩ ra để mày nói. Không phải nghĩ anh hỏi bạn này xem. Sai chưa? Bạn này đếm mà. Thế bị bưởi à? Là bao nhiêu đấy? À, đây một bạn thôi. Một bạn thôi. Thế nào? Em không nhớ nhưng mà đếm sai 3 loại. Nhưng mà đấy là 3 loại hay Cái này gần 600 quân à? em 120 kìa. Phải bù thôi anh. Ngồi đấy là định lý cuộc sống rồi anh. Định lý mà. Hay là làm đêm mà, xin làm đêm à? Đánh nhá. Về anh. Không phải đợi. Đợi bạn à? Đợi đợi. Rồi, Vừa mẹ làm mày cái gì đúng không? thằng si phén chết rồi. Vừa ra đây à? Không, nhưng mà em biết đâu một thằng đấy. Nào mặt chuột đấy. Rồi, thằng đấy mặt thuật đi. Nó tay nó phải tay chỉ mặt thuật là ấy không biết rồi đấy. Tay thích. Nhìn em mới đủ uy tín rồi. Đủ uy tín được không? Em bảo nhìn không đủ uy tín rồi. Cái gì giờ? Blue nữa đi. Blue mới đang máu rồi. Tôi không làm sáng đâu. Không có nào đấy. Đưa lên dưới anh. Tôi là người của tôi nhá. Con này chắc thua rồi. Nếu ăn lỗi thôi. Cho anh một kia cơ. Chết. Rồi mai ra tôi sao tôi không Chó này dòng 3 chối thật.
Thôi mình chơi anh ơi. Anh trước đi ạ. Anh đi đi vì em làm hộ chị ấy đến 11 giờ. Chị ấy nhờ là anh gửi em mấy cái ảnh nhá. Anh gửi đấy. Ok. Thế ạ. Thôi về đi bạn, về nghỉ ngơi đi. Nói chung là mày dễ mà, không phải căng quá đâu. Cái này đây cứ cái này Minh. Cái này đi. Anh làm đêm à? Không. Anh làm luôn đêm đi để ta cũng đánh 2 lương ấy. Không chịu ngồi. Em mà không ấy thì đói thì em làm luôn. À. Giúp xích kìa nhỉ? Hút mẹ cái pin rồi cơ. Mày chị Quỳnh nói gì anh ạ? Có lẽ là chị Quỳnh chắc nhẹ nhàng chỉ bảo. Hai cái bánh tiếu chờ sang anh hỏi ơi. Hả? Cái gì anh? Làm bu gì nữa? Đây vừa làm bu xong đây. Sao ai không không? Đây là ai? Lợn này. Nhí tí nữa ra. Đó. Ôi ơi. Tao đến 11 giờ mà anh. Sao em cầm ấy? À cầm. Em tưởng anh đưa em cái hộp giấy thì em bảo là anh đưa em làm gì? Em bị bảo vậy thế, bảo thế. Anh ngờ là cái cam đâu. Chào em.
Có rồi đọc cái ngày đấy. Có rồi đọc cái ngày. Anh Hiếu ơi. Anh Minh à. Anh tới đây, anh làm sao? Số MAQ23 đã ngừng hoạt động. Anh Hiếu, Vui anh lòng Minh. dọn dẹp mặt bàn, bảo đảm vệ sinh. Anh Minh. Bảo anh Hiếu sao đấy? Anh Hiếu ơi. Chị ơi, cái vấn đề của anh Hiếu là bây giờ anh Hiếu làm nợ chúng ta trước đúng không? Nếu ví dụ bây giờ anh không đòi được là lõi thì anh Hiếu chúng ta anh đúng không? Cái vấn đề của anh Hiếu là anh nhắc anh Hiếu cái mình biết sai anh Hiếu chuyển qua cái chuyện này. Chí biển này. Đấy thì anh sợ là chí biển chúng ta đấy, không cần hiểu lầm rồi đấy. Lúc là anh bây giờ qua anh với Hiếu cũng chơi nhau rồi. Trời ơi. Tất cả nhân viên xin vui lòng chú ý, máy số MAQ14 đã ngừng hoạt động. Vui lòng dọn dẹp mặt bàn, bảo đảm vệ sinh. An ally has been slain. An enemy has been slain. Anh Minh ơi. Anh Minh. Anh Minh có bận gì không? Có. Anh ơi. Yeah, tốt. Bên này. Tất cả nhân viên xin vui lòng chú ý, máy số Em không ra em đi có việc. MAQ33 đã ngừng hoạt Giờ em đi có việc động. rồi. Vui lòng dọn dẹp mặt bàn, bảo đảm vệ sinh. Cuối tháng em nghỉ ở đây rồi. Đổi cho anh lạnh. Bây giờ anh nghỉ buồn lắm. Hơi buồn. Buồn anh không nghỉ. Phải chị Quỳnh gọi. Đang ở đây trông bọn em tí lên đó phát chừng. Nghe chị Quỳnh ơi. Em đây. Em đang quán 1. Em ra em Không làm gì được thì được ra phít. Lại nữa. Has been slain. Nhìn đâu?
An enemy has been slain. Làm cái đầu bùi gì vậy không biết. Đây, cái này là sao đấy? Vào tôi như này. Anh nào vào tôi đánh đá đấy ạ. Hôm nay không có đất không bị sao. An enemy has been slain. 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 Nhá mày. Chứ được không về được nữa. Bây giờ Ok, cuối cùng em mới ra ở đấy. 100 thôi, đi rau ca. Chắc chắn em mới ra ở đấy. 100 thôi. Thế là mà em mới lên ra được. Rất là mất thời gian nhá. Ăn không đến lúc đó.
Đấy, ngay mà. Ui, không chết được. Mới biết con tay này có tội mới đi chơi thôi. Has been slain. Shut down. An ally has been slain. Cái xanh cho luôn. Em thấy chứ đó. Anh ra các bạn. Nó đá ở đây. Đâu, rồi anh chết à? Rồi chết rồi. Nó lấy gì? A summoner has disconnected. A summoner has reconnected. Em đưa có tiến rồi đúng không nhỉ? Tất cả thành viên xin vui mừng mã số MAI2N đã ngừng hoạt động. Vui lòng dọn dẹp mặt bàn, bảo đảm vệ sinh. Tự sát. Nhiều, ở đây. An enemy has been slain.
Quân ơi. Kỹ thuật và khí chất đều có thể song hành. Khí chất để chỉ có khả năng biết đâu chắc hơn quý vậy thì không muốn khí long chúng là Honda Attack ngang qua chất khí long đó chỉ biết khí vật chất. Không phải là hơi gì. Cô vãi lồn đi. Ham quá, thế để luôn đi. À, mất cụ trụ một. Địt cậu phải đúng 4 đấm chết à, vãi lồn thật. Kiểu gì ạ?
Đi làm ra đây, đi làm nhá. Ôi giời ơi, chả biết làm gì luôn ạ. Hơi đau đấy. Để các bạn mua nhá, kéo mua rồi. Cái tên này phải lên đến tính nhá. Sách lắm nhưng bắt đầu chữ chết mất đi.
về đẩy cao có biết Ê, gớm. An enemy has been slain. tên nhiều xíu quá nhỉ, có nên lên phải Your turret has been destroyed. nhiều máu nữa. Rùa xanh vẽ lồn. Thì vẫn phải đền một đầu tanh thôi. À mà không được. Thì thu. Hay là bạn ăn nhầm không? Tông biến lên cái cây
nói lắm người anh ạ. Đúng rồi. Mua cái gì? Được, bao con được đấy. Nhớ là mua đấy, không thì anh em mình có những tình cảm là tán tươi nhá. Anh hiểu không? Ba con đi, đừng tham nữa, ba con đi. Trời ơi. That's I right. I respect Jesse on almost everything that he says. I love the fact that the guy is against, corporate welfare. I respect the fact that this guy is for capital punishment. And no, I'm not. You're not? Nope. You changed it? Absolutely. Okay. I am not for capital punishment at all. How about if you parole? Look at one other point, which is how did that war start? Why we didn't go after Saddam is because Saddam knew too much. Do you know that our soldiers are killed by the weapons that we gave to Saddam? Oh, that happens all the time. Yeah. And we always give the people the weapons first. And remember something else. The major reason Saddam invaded Iraq was because they were angle drilling into Iraq. That's right. Now, how which is illegal. Siphoning off their oil. Yeah, they were angle drilling, and they were going from Kuwait into Iraq. Saddam Hussein seemed to be the best guy to put in Iraq for us. We need him back. But we've always done that in history. Look at the Shah of Iran. We've always supported these governments that do our bidding. I was in the Philippines the day Ferdinand Marcos declared martial law and became a dictator. Jesse, how much do you believe, and I have an answer for you, but how much do you think that Dick Cheney's blind trust has made during this war? Because, his assets have to be held in a blind trust. But how much do you think it's made during this war? I would guess hundreds of millions. How about $1.5 billion? Let me ask you, who's dying in Iraq? You think the white American of any wealth or power's sons are dying? Absolutely not. No. Take a look at the last names: Spanish, Hispanic, black. Well, that's the way it's always been. Vietnam was the same way too. It's a tragedy. Who do you think serves? The poor people, not the rich people. And a lot of poor white Southerners. Guess what? You undermine the education system, and then you root out the middle class, so there is no other option for advancement except the military. All right, Mike, you're on the air in Boston. Go ahead. Say hi to Jesse Ventura. We're a bunch of revolutionaries. What's going on here? That's why we'll never be elected to anything. That's why my book's here. Well, It's got the word revolution in it. We didn't start the revolution without. By the way, Jesse. wait a minute, though. By the way, I want to take a moment too, and I want to tell you, Howard, personally. This is where you talk about your sex life? No, okay, no. Go ahead. But I want to tell you, I really enjoyed Private Parts. Thank you. That was a terrific film. Thank you. You had me laughing from beginning to end. Thank you very much. And I really enjoyed Pig Vomit. I mean, you all. I didn't great enjoy in the film. him, but I'm glad. Well, you no, did. the character, Paul Giamatti. Yeah, I thought great. he was terrific. You want to know something about Paul Giamatti? And at the time, he was an unknown actor. Yeah. He auditioned 3 times for that movie, and Betty Thomas said, "There's something with this guy." And I remember my agent saw him in the film, and he said, "I got to sign this guy. He's going to be huge. He's some actor." But the amazing thing is, and I knew the real. Is actually we called him Pig Virus, but in the movie we called him Pig Vomit. Don't ask why, but okay. But Pig Vomit, the real Pig Vomit, he nailed that guy. He got it. He even began to look like him, and he never met him. He never met him. He never did an ounce of That's a research great on the actor. guy. He's a great actor. I had the same experience when Kurt Russell played Herb Brooks. Yes. The hockey coach. Yes. Kurt Russell should have won the Academy Award because Herb was a friend of mine. And he had Herb nailed. That's a real actor. And even the U.S. hockey team said it. They said he got all his little nuances, everything about him. Yes, this guy, Everything. Giamatti, got all the nuances of a guy you never met. Yep. And I don't know how he did But it. the guy who played Mike Eruzione mailed it in. Great. Mike, you're on the air. Go ahead in Boston. Hey, now, Howard. Hurry up because you got a bad connection. Hey, Howard, I grew up watching Jesse wrestling. I always liked him. And I think he's a great guy. I think he should run for president. Well, he said he would be assassinated if he ran for president. He doesn't want to be assassinated. He's enjoying his life, right? You're out in Mexico, you're surfing, you're carrying on, and having fun. In fact, Howard, here's what I live by in Mexico. Every day
I wake up with nothing to do, and I go to bed at night, I'm half done. Right. And isn't that an amazing way to live? So It in is. a sense, what you're saying is, once you get comfortable in life, it is very difficult to find that fire, that passion, It's maybe that gone. insanity to be in office. It's Well, gone. I still have the fire. Yeah. It was very different. I'll tell you what stopped me. I told it last night, a true story. You know what it came down to, whether I'd run the Senate or not? Go ahead. Flipped a coin. You flipped a coin. Yep. But why? I mean, if you Well, were real- because what if you were all worried lost about your on that family, coin. and then you flipped the coin? Here, let me explain. Yeah. It was 4 o'clock. Filing closed at 5. I'm a half hour. So I turned to my wife. I said, what do I do? I said, I'm split down the middle. She looked at me and she said, well, we've been married 33 years now. And she said, you've always believed in fate and destiny, haven't you? And I said, yeah. She suggested, she said, flip a coin. Wow. And I said, that's a great idea. So I went over and I took a quarter. I walked to the center of my living room. And I said, babe, I said, heads I run, tails I don't. I flipped it up in the air and it came up tails. And that was it. that was And it you for never us. had a regret. Can't. Yeah, Once you make and go with the decision, having a left it up regret to is, fate. I left it up to fate and destiny. Yeah, If you- it would have came up heads, I'd have gone down and filed. and then you have to give up the great life in Mexico. You got to give up. You were ready to give that all up, and you would sit there all day Well, and toil away in the Senate. Because the side of me kept saying to me, Howard, if not me, then who? Right. Who's going to step forward? And plus, when I watched Paul Giamatti play John Adams, Right. on That thing, inspired you. because you saw what those guys went through to make our country what it is today, and you thought every one of them was willing to die for what they believed in. Here's what fought with me. I need to carry on what these gentlemen started. It's sad what's become of it. It in a is. sense, It's you very know? sad. It's very sad. It's Is there very anything sad. good? Sure. There's plenty of good. Every day is good. You know, you got to take a positive attitude on life. Right. Life is great. I mean, I play tons of golf now. I drive around in my Porsches. I always believe we live in the best country in the world. I do too. But it sounds like you're getting sour. No, I'm angry because we're not becoming the best country anymore. We're on a downward spiral. If you read history, we are becoming Rome. We can't become complacent, you're saying. We have to keep investigating. We have to keep complaining, and we have to keep looking into things. Well, as Jefferson said, dissension's the greatest form of patriotism. You will get good government when you pay attention and hold their feet to the fire. If you don't do that, you will get bad government. 32 years of marriage. 33 years of marriage. July 18th. What is the secret to keeping that hot romantically? Or is that impossible? Is that just something we dream about? No. You're still as sexed up for your wife? Well, my wife and I probably at least 3 times or 4 times a week. 4 times a week? Sometimes. Yeah. Still? Absolutely. Even with the hip and everything else? The hip's back. Wow. Give her a call, Howard. Do you say heads we have sex, tails we don't? No, absolutely. I don't leave that up to fate. Admit that with the hip. Now you have to lay on your back and she has to mount you. Admit that. Nothing wrong with that. No. The man That's had a not busy the case? No. You can still get on... Howard, can you Howard- still do the missionary position? I can do them all. You can do them all. Howard, Wow. no, let's go back. My surgery in January, I went in on a Thursday. They did the hip at 10 in the morning on Thursday. Friday, they had me up and walking with a walker. Wow. Saturday, they had me doing stairs with a walker. Sunday morning, I was sitting in my easy chair watching football in my house. Did you used to have pain in your hip and now you're pain-free? Pain-free now. Pain-free, so you would recommend this? Oh, I took the advice of my father. My father had to have it done, and he told me before he died, he said, if you ever develop the bad hip like I did, he said, get it done right away. He said, I spent 5 years in pain and misery. Wow, so you're a happy man now. Oh, You're yeah, pain-free. and I had the new thing. It's called resurfacing. What's that? It's a new technique. They have to dislocate your hip no matter what. You don't want to see it. Like when they were, here's a great one, Howard. They're wheeling me into surgery at the Mayo Clinic, right? And one of the nurses looks at me and goes, Governor, she goes,
you haven't like watched this on the Discovery Channel or anything, have you? And I said, no. She goes, good. Yeah, you don't want to know what's going on. And I thought, oh, and then that made me feel a little like, whoa. So and then wait a second later, another guy comes up and says, Governor, who's your doctor? I said, Dr. Truesdale. He goes, oh, world renowned, the best in the world. Right. And so that relieved me again. But what they do for me, it's a new technique. They still dislocate the hip. So it's like you're recovering from a dislocated hip. Right. Well, instead of cutting the femur bone like they used to and reconstructing the hip, now they simply, if you're a candidate, they clean it all up. They cover the joint with carbon titanium steel. They cover the inside with carbon, like resurfacing a road. Wow. And then they put you back together. And it feels great. And you're able to surf. Not yet. I haven't gone back yet. But you're going to work on Oh, that. yeah. I'll be this November. I'll be back in the water. Wow. I couldn't all last year. It was so bad, Howard. It got so bad, if I walked 30 feet, I had to sit down in a chair. Wow. Do you regret wrestling now? I mean, do you wish you'd found another way? I have no regrets. No regrets about that? You can't have that. No. I mean, but look You what it did chose to your your body. So? Had you known that this would do this to your hip, would you have done it? Well, it could still be hereditary. My father had to do it, and he didn't wrestle.